Tự làm son dưỡng môi tại nhà bằng mật ong. Bạn có thể tự làm son dưỡng môi chỉ bằng cách kết hợp mật ong với một vài nguyên liệu đơn giản từ thiên nhiên. Dầu các vitamin B1, B2, B6 sẽ khi sử dụng chăm sóc môi sẽ giúp tăng khả năng tái tạo tế bào mới, giữ ẩm, kháng khuẩn, ngăn ngừa môi nứt nẻ do vi khuẩn gây ra, giảm các triệu chứng chảy máu, lột da, đau nhức ở môi, giúp đôi môi ngày càng mềm mại, sáng hồng, khỏe mạnh hơn. Để dùng mật ong dưỡng môi tốt nhất, hiệu quả nhất, bạn nên áp dụng làm theo công thức dưới đây. Nguyên liệu: 1 muỗng canh dầu dừa, dầu jojoba nguyên chất, 1 muỗng cà phê sáp ong, 1/2 muỗng cà phê bơ hạt mỡ, 1/4 muỗng cà phê mật ong nguyên chất, 3 giọt tinh dầu bạc hà hoặc loại tinh dầu khác. Cách thực hiện: cho dầu dừa, sáp ong và bơ hạt mỡ vào bát thủy tinh và làm chảy chúng bằng cách đặt vào chảo nước đun sôi. Khuấy đều cho đến khi hỗn hợp tan chảy. Chuẩn bị một tô lớn hơn đựng nước lạnh cùng vài viên đá. Lấy hỗn hợp dầu dừa, sáp ong và bơ hạt mỡ ra khi chúng đã chảy, để nghỉ một phút rồi cho vào tô nước lạnh. Thêm mật ong, tinh dầu và khuấy đều. Múc hỗn hợp đã đông vào hũ và sử dụng trong khoảng 6 tháng.